Bài thơ Tiếng hát con tàu, sáng tác Chế Lan Viên, giọng đọc Xuân Hồng. Tây Bắc ư, có riêng gì Tây Bắc? Khi lòng ta đã hóa những con tàu, khi tổ quốc bốn bề lên tiếng hát, tâm hồn ta là Tây Bắc chứ còn đâu. Con tàu này lên Tây Bắc, anh đi chăng? Bạn bè đi xa, anh giữ trời Hà Nội. Anh có nghe gió ngàn đang rú gọi, ngoài cửa ô tàu đổi những vành trăng. Đất nước mênh mông, đời anh nhỏ hẹp, tàu gọi anh đi, sao chữa ra đi. Chẳng có thơ đâu giữa lòng đóng khép, tâm hồn anh chờ gặp anh trên kia. Trên Tây Bắc, ôi 10 năm Tây Bắc, xứ thiêng liêng rừng núi đã anh hùng, nơi máu rõ tâm hồn ta thấm đất, nay rạc rào đã chững trái đầu xuân. Ơi kháng chiến, 10 năm qua như ngọn lửa, nghìn năm sau còn đủ sức soi đường. Con đã đi nhưng con cần vượt nữa, cho con về gặp lại mẹ yêu thương. Con gặp lại nhân dân như nay về suối cũ, cỏ đón riêng hai, chim én gặp mùa, như đứa trẻ thơ đói lòng gặp sữa, chiếc nôi ngừng bỗng gặp cánh tay đưa. Con nhớ anh con, người anh du kích, chiếc áo nâu anh mặc đêm công đồn, chiếc áo nâu suốt một đời vá rách, đêm cuối cùng anh cởi lại cho con. Con nhớ em con, thằng em liên lạc, rừng thưa em băng, rừng rậm em chờ, sáng bản Na, chiều em qua bản Bắc, 10 năm tròn, chưa mất một phong thư. Con nhớ mễ, lửa hồng sôi tóc bạc, năm con đau, mễ thức một mùa dài, con với mễ không phải hòn máu cắt, nhưng trọn đời con nhớ mãi ơn nuôi. Nhớ bạn sương răng, nhớ đèo mây phủ, nơi nào qua lòng lại chẳng yêu thương. Khi ta ở chỉ là nơi đất ở, khi ta đi đất đã hóa tâm hồn. Anh bỗng nhớ em như đông về nhớ rét, tình yêu ta như cánh kiến hoa vàng, như xuân đến chim rừng long trở biết, tình yêu làm đất lạ hóa quê hương. Anh nắm tay em cuối mùa chiến dịch, vắt soi nuôi quân em giấu giữa rừng, đất Tây Bắc tháng ngày không có lịch, bữa soi đầu còn tỏa nhớ mùi hương. Đất nước gọi ta hay lòng ta gọi, tình em đang mong, tình mẹ đang chờ, tàu hãy vỗ giùm ta đôi cánh vội, mắt ta thèm mái gói đỏ trăm ga. Mắt ta nhớ mặt người, tai ta nhớ tiếng, mùa nhân dân răng lúa chín rì rào, rẽ người mà đi, vịnh tai mà đến, mặt đất nồng nhựa nóng của cần lao. Nhựa nóng 10 năm nhân dân máu đổ, Tây Bắc ơi, người là mẹ của hồn thơ, 10 năm chiến tranh, vàng ta đau trong lửa, nay trở về ta lấy lại vàng ta. Lấy cả những cơn mơ, ai bảo con tàu không mộng tưởng, mỗi đêm khuya không uống một vần trắng, lòng ta cũng như tàu, ta cũng uống, mặt hồng em trong suối lớn mùa xuân.